mới mua được DKEZ1 nhưng mà không biết cách kết nối app. Dễ như ăn kẹo. Bước 1, các bạn lên CH Play hoặc App Store, tìm app Funny Ride rồi tải về nha. Bước 2, sau khi tải xong, mình nhập email và nhập mật khẩu để tạo tài khoản. Bước 3, check email để lấy mã xác minh mà hệ thống gửi về. Bước 4, nhập mã lại vào app là xong. Vậy là mình đã có tài khoản rồi đấy các bạn. Bật xe lên rồi dùng điện thoại quét mã QR trên đồng hồ hoặc trên chìa khóa để kết nối. Vậy là kết nối thành công rồi nha. Trong app điều khiển của DKEZ1, các bạn có thể bật tắt máy từ xa, chia sẻ xe với người thân, kích hoạt hoặc hủy chế độ chống trộm và có thể tùy chỉnh rất nhiều cài đặt khác của xe nữa. Đó, hướng dẫn như thế đã biết cách kết nối app chưa? Mà hướng dẫn như thế rồi mà vẫn chưa biết cách kết nối app thì đến tận nhà chị lại hướng dẫn lại.